Xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh Miền Tây Fishing, kênh chuyên cung cấp hỗ trợ giá mít Thái hàng ngày nha mọi người. Thì tiếp tục buổi chiều hôm nay là ngày 18 tháng 2 năm 2022 thì giá cập nhật lúc 4 giờ chiều cũng như là cuối ngày để hỗ trợ cô bác nhà vườn của mình có cơ sở đầu ngày mình bán cho phù hợp. Thì giá mít những ngày gần đây thì có những cái khả quan tăng nhẹ trở lại đúng không mọi người? Thì đây cũng là một cái tin vui cũng như là động lực cho cô bác nhà vườn của mình. Thì nhiều dừa đóng công thì cũng chia sẻ là tình hình cửa khẩu nó cũng chưa khả quan. Thì đa phần thì nằm chèo qua cửa khẩu mà mọi người biết mít mà nằm quá nhiều ngày thì sẽ hư hỏng rất là nhiều. Thì đây là một trong những vấn đề của nhiều dừa lớn đang quan tâm. Thì yêu cầu mà cửa khẩu thông thương thì hàng hóa sẽ lưu thông trở lại, thì đặc biệt mít của mình cũng sẽ tăng trở lại và cách lấy nó cũng sẽ dễ hơn. Thì nhiều cái thông tin báo đài gần đây thì cửa khẩu có thể là trong thời gian tới sẽ sớm khôi phục trở lại. Thì dừa mít Hoàng Phi thì gần đây cũng được nhiều anh em thương lái dựa gần xa cũng có chia sẻ, thì dựa cũng rất là cảm ơn, và đặc biệt cô bác nhà vườn cũng luôn đồng hành. Thì hiện tại thì dừa mít Hoàng Phi cũng thu ở khu vực miền Đông và một số khu vực miền Tây, nhưng lượng mít cũng vẫn chưa có nhiều như mọi người. Thì đây Kiệt cũng chia sẻ với mọi người luôn, thì đây là những gì thực tế bên dừa làm. Thì và đặc biệt vừa thu mua và vừa cung cấp mít chợ ở toàn tỉnh luôn, thì ai có nhu cầu thì mọi người cứ liên hệ số điện thoại của Hoàng Phi hoặc số điện thoại của Kiệt để được hỗ trợ nha mọi người. Thì giá buổi chiều như thế nào thì trước khi tham khảo mọi người lưu ý có vấn đề giúp Kiệt đó là giá chênh lệch khu vực. Thì tùy vào mức độ ăn, chi phí vận chuyển thì khoai chênh lệch nhau từ 1 đến 2.000 thấp nhất là phải có nha mọi người. Rồi thì giá buổi chiều tại khu vực Tây Ninh, khu vực Sóc Trăng thì kem lớn 13, kem nhỏ 3, chợ là 1. Còn tại khu vực Đồng Nai, Bình Phước, Vũng Tàu, Bình Dương thì kem lớn 12, kem nhỏ 3, chợ là 1. Còn tại khu vực Hậu Giang, Cần Thơ, Vĩnh Long, Đồng Tháp, An Giang thì kem lớn là 14, kem nhỏ 4, chợ là 1. Còn tại khu vực Tiền Giang thì kem lớn 14, kem nhỏ là 4, chợ là 2. Còn tại khu vực Long An thì kem lớn 14, kem nhỏ 4, chợ là 1. Còn tại khu vực Tây Nguyên, kem lớn là 9, kem nhỏ là 2. Thì giá Kiệt báo là cái giá cắt tại vườn nha mọi người. Thì hiện tại mọi người cũng đều biết, thì về cái vấn đề mà phân loại ăn mít mọi người thì chủ yếu là mít kem lớn, kem nhỏ và mít chợ, là hiện tại là ba cái loại mít này được ăn nhiều nhất. Còn mít nhất thì cũng có nhiều người đặt ra câu hỏi là mít nhất tại sao không ăn nhất như ba đó mọi người. Thì hiện tại mọi người cũng đã biết, thì thị trường ăn như thế nào thì anh em thương lái vào vườn mua như thế đó. Chứ không phải là mua sai quy cách, nếu mà sai quy cách về sẽ lỗ. Thì mong cô bác nhà vườn của mình cùng với anh em thương lái thông cảm về vấn đề này, thì thị trường cần cái gì thì mình cung cấp cái đó. Rồi thì một lần nữa Kiệt cũng chân thành cảm ơn anh em thương lái vừa gần xa đã chia sẻ mức giá cho Kiệt, và cảm ơn cô bác nhà vườn luôn đồng hành trong thời gian vừa qua. Rồi Kiệt xin chào và hẹn gặp lại mọi người.